Xin chào các bạn thính giả, mình là Đình Khang. Trong số podcast này, mình sẽ thay Kim Phụng trò chuyện với các bạn, cũng như đồng hành trong suốt chặng đường tiếp theo trên kênh Z Health. Tiếp nối podcast trước, chúng ta sẽ đến với một vấn đề khác cũng rất phổ biến với Gen Z hiện nay. Đó là chủ đề thuộc khía cạnh các vấn đề tâm lý của giới trẻ, cụ thể hơn là căn bệnh trầm cảm. Vậy, bệnh trầm cảm là gì? Trầm cảm là một tình trạng sức khỏe tinh thần rất phức tạp. Nó làm cho con người có tâm trạng không tốt và khiến họ cảm thấy buồn bã hay tuyệt vọng dai dẳng. Các triệu chứng của bệnh trầm cảm có thể là một dạng tâm lý tạm thời để đối phó với những nỗi đau buồn hoặc chấn thương. Nhưng khi các triệu chứng ấy kéo dài hơn 2 tuần thì đó có thể là dấu hiệu của chứng rối loạn trầm cảm nghiêm trọng. Đôi khi ở trường, chúng ta làm bài kiểm tra không được tốt, sinh ra lo lắng, muộn phiền hay cảm thấy bản thân mình không bằng những bạn đồng trang lứa. Từ đó, sinh ra cả áp lực đè nặng lên bản thân, khiến chúng ta suy sụp và dẫn đến trầm cảm. Do vậy, dù ở bất kỳ độ tuổi nào, ở nhiều hoàn cảnh khác nhau, thì mỗi người chúng ta đều có thể mắc phải bệnh trầm cảm. Tuy nhiên, theo thông tin từ NIMH, National Institute of Mental Health, những người có khả năng cao mắc bệnh trầm cảm thường có chung 4 đặc điểm sau. Thứ nhất, người có gen trầm cảm từ gia đình. Thứ hai, người từng trải qua những cơn sốc mạnh, căng thẳng hay những sự kiện làm thay đổi hoàn toàn cuộc sống của họ. Thứ ba, người mắc những căn bệnh nghiêm trọng như ung thư. Và cuối cùng là những người đang sử dụng các phương pháp trị liệu như vật lý trị liệu, xạ trị, hóa trị. Về các triệu chứng của bệnh trầm cảm, một trong số đó là tâm trạng thường xuyên chán nản, bao gồm cảm giác buồn bã hoặc trống rỗng, cảm giác bản thân vô giá trị hoặc đầy tội lỗi. Đôi khi, những người trầm cảm mắc phải một sai lầm nhỏ nào đó trong công việc và học tập. Mặc dù có thể sửa chữa và cải thiện một cách dễ dàng, nhưng họ vẫn dằn vặt bản thân mình. Song song với đó, người trầm cảm cũng thường bị mất niềm vui trong sở thích và các hoạt động yêu thích của họ. Họ thường sẽ không cảm thấy hứng thú với đa số các hoạt động giải trí như chơi thể thao, chơi game hay đi dạo phố, shopping với bạn bè. Khi có thời gian rảnh, họ trở nên trống rỗng và mất sức sống. Ngủ quá ít hoặc quá nhiều trong các ngày cũng là một trong những triệu chứng thường thấy. Khi bị trầm cảm, chúng ta sẽ thường xuyên bị mệt mỏi và thiếu năng lượng, rồi từ đó sẽ khiến ta kiệt quệ và ngủ nhiều hơn. Mặt khác, đôi khi trong chúng ta lại suy nghĩ quá nhiều về một vấn đề nào đó, như dằn vặt bản thân mỗi khi mắc sai lầm, và điều này lại khiến giấc ngủ của mình trở nên ngắn hơn. Và chính sự rối loạn về mặt thời gian này sẽ tác động tiêu cực đến sức khỏe tinh thần lẫn thể chất của chúng ta. Đồng thời cũng có một số người dần thay đổi vị giác. Trầm cảm sẽ khiến chúng ta trở nên biếng ăn, không còn cảm thấy ngon với các món ăn thường ngày. Vì vậy, người bị trầm cảm sẽ thường thích ăn đồ ăn nhanh thay vì tự nấu ăn để tiết kiệm thời gian. Từ đó, gây ra các bệnh nghiêm trọng như tăng giảm cân nặng thất thường, gặp các vấn đề về tiêu hóa. Cùng với việc ít vận động, người bị trầm cảm sẽ có nguy cơ mắc bệnh tim, suy giảm sức khỏe sinh lý và ảnh hưởng xấu đến cuộc sống hôn nhân sau này. Và nghiêm trọng hơn cả là những suy nghĩ về cái chết hoặc tự tử. Đây là dấu hiệu cho thấy căn bệnh trầm cảm đã trở nên nghiêm trọng. Người mắc bệnh cần phải đi gặp bác sĩ tâm lý để điều trị càng sớm càng tốt để có thể khắc phục được những triệu chứng. Có thể thấy, bệnh trầm cảm sẽ kéo sức khỏe tổng quan đi xuống một cách trầm trọng. Chúng ta cần đi chữa trị ngay khi mắc phải, nhưng trên thực tế, việc tự nhận ra mình bị trầm cảm là rất khó, vì người mắc bệnh thường sẽ không để ý tới các triệu chứng của bản thân. Vì vậy, các bạn nên phổ cập thông tin về căn bệnh này đến với người thân hoặc bạn cùng phòng để giúp nhau theo dõi về căn bệnh này nhé. Đến đây cũng đã kết thúc chuyên mục phát sóng của tập podcast thứ 2, nguyên nhân và triệu chứng của căn bệnh trầm cảm. Xin cảm ơn các bạn đã lắng nghe chuyên mục podcast đến từ Z Health. Chúng mình mong rằng các thính giả sẽ luôn có một sức khỏe thật tốt để học tập và làm việc thật hiệu quả nhé.